Hello anh em, chào mừng anh em đã quay trở lại với channel của mình. Trong video clip ngày hôm nay thì mình sẽ chia sẻ một vài cái ý tưởng dành cho free to play để lựa chọn những sĩ quan không quân trước giai đoạn 180 ngày. Ok. Giờ thì trước giai đoạn 180 ngày chúng ta có thể chuyển sang cái thẻ bên không quân này. Chúng ta sẽ có một vài cái sĩ quan dành riêng cho lục quân và dành riêng cho không quân. Đây là một trong số những cái câu hỏi mà rất nhiều người chơi đã hỏi mình trong cái buổi live stream. Đó là nếu như em muốn chơi không quân thì trước 180 ngày có những sĩ quan nào tốt? Rồi, trước tiên thì đối với những người chơi free to play thì mình khuyến cáo là chúng ta không nên đầu tư vào không quân quá sớm. Đặc biệt là chúng ta cần phải đầu tư vào các sĩ quan lục quân cho giai đoạn trước 180 ngày trước. Tại sao lại như vậy? Là bởi vì trong trò chơi nó có một cái chế độ gọi là đấu trường. Nhiệm vụ của bạn là phải thiết lập các đơn vị quân đội và xe tăng của chúng ta làm sao để có thể leo được bảng xếp hạng cao nhất. Mà muốn làm được điều đó thì ngoài việc chúng ta nâng cấp các đơn vị xe tăng thì chúng ta cũng cần phải nâng cấp các sĩ quan. Và việc đầu tư vào lục quân sớm nó sẽ khiến cho đấu trường của bạn dễ thở hơn. Và chúng ta sẽ có được nhiều cơ hội nhận được các phần thưởng, là các cái phần thưởng điểm này theo ngày nếu như chúng ta càng xếp hạng cao. Và các phần thưởng này nó sẽ giúp chúng ta có cơ hội mua được các phần quà rất giá trị ở trong này. Đây là một trong số những cái nguồn bổ sung cho chúng ta các vật phẩm ở trong trò chơi game. Cho nên là nếu như bạn đầu tư vào không quân quá sớm thì các đấu trường của bạn nó sẽ bị yếu. Và khi đã yếu như vậy thì chúng ta sẽ không có nhiều điểm để có thể mua được các mặt hàng ở trong này. Thế cho nên là gì? Đối với những người chơi free to play thì mình không khuyến khích các bạn đầu tư vào không quân quá sớm. Đặc biệt là với phiên bản 7.2 hiện tại thì cái việc đầu tư vào không quân nó chỉ tính ở xếp hạng thứ 2 đối với những người chơi free to play thôi. Rồi, đối với những người chơi mà đầu tư một chút, chúng ta có dàn lục quân cơ bản rồi. Bây giờ nhiều người chơi muốn lên một chút về không quân thì chúng ta sẽ có những cái đơn vị nào? Thì lời khuyên đáng giá của mình là bạn hãy tích 720 tượng vàng. Sau đó chúng ta sẽ đợi chờ đến City 4 và chúng ta lựa chọn sĩ quan sau. Chứ còn ngay bản thân giai đoạn đầu của trò chơi thì sĩ quan dành cho không quân nó rất là khiêm tốn và nó sẽ không có nhiều sĩ quan mạnh mẽ để chúng ta có thể lựa chọn được. Và tại sao lại muốn là 720 tượng vàng? Bởi vì khi bạn tích đủ 720 tượng vàng thì chúng ta sẽ có cơ hội khả năng nâng cấp được một sĩ quan lên level lên các cái skill tối đa và chúng ta có thể thức tỉnh các cái sĩ quan này. Thế thì với 720 tượng vàng thì với các người chơi free to play hoặc là có đầu tư một chút thì đến khoảng gần 180 ngày là bạn cũng đã có cơ hội để sở hữu một sĩ quan không quân. Vậy thì với cái trường hợp như vậy thì mình khuyến cáo là bạn có thể đầu tư vào cô nàng phù thủy. Đây là một cô nàng linh hoạt và cho khả năng né tránh rất là cao, đồng thời là cho khả năng phòng thủ của các chiếc tiêm kích cực kỳ lớn. Và đến thời điểm hiện tại là một cái máy chủ 300 ngày hoặc trên 300 ngày thì cô nàng này nó vẫn có giá trị cho các đơn vị máy bay chiến đấu lẫn các đơn vị máy bay không quân và máy bay ném bom khác. Ngoài ra cô nàng này thì chúng ta có thể lựa chọn đấy là chim ưng thần tốc. Chim ưng thần tốc cũng là một trong số những sĩ quan linh hoạt và cho khả năng chí mạng rất là cao. Và cô nàng này cũng có thể triển khai được cho máy bay ném bom. Cho nên là bạn hoàn toàn có thể chuyển sang các chiếc tiêm kích lẫn các chiếc máy bay ném bom. Nó phù hợp. Ok. Ngoài ra chúng ta còn có hai cái lựa chọn nữa. Đó chính là sao chổi kim ngân là dành riêng cho máy bay chiến đấu và El Castro là dành riêng cho máy bay ném bom. Bạn hoàn toàn có thể lựa chọn một trong hai anh chàng này để đầu tư dành riêng cho loại binh chủng mà mình thích. Nhưng mình nghĩ rằng hai anh chàng này là ở thứ cấp. Trước khi bạn có cô nàng phù thủy max skill thì mới nghĩ đến những anh chàng khác, đúng không? Bởi vì cô nàng này rất đa dụng và chúng ta có được hưởng lợi các kỹ năng của cô rất là lớn. Ok, thế thì trước giai đoạn 180 ngày thì mình nghĩ rằng là đầu tư vào một sĩ quan không quân là đủ rồi.
Đấy, sau đó chúng ta tích tượng vàng để chúng ta có thể đầu tư vào dàn sĩ quan lục quân. Bởi vì thời điểm 180 ngày mở ra là chúng ta đã có cơ hội sở hữu những cái tướng lục quân rất mạnh mẽ. Ví dụ như là Lữ Thần Chiến Tranh hoặc là Hoàng Kim Thần Ưng. Đó là những cái lựa chọn rất tuyệt vời để đầu tư cho dàn lục quân của bạn. Nhớ nhé, nếu như bạn là người chơi free to play, bạn không nạp một chút nào cả thì cái lượng tượng vàng của bạn nó không có. Mà đã không có như vậy thì chúng ta chỉ dừng lại ở một vài cái vị trí sĩ quan, và đặc biệt là nên đầu tư vào sĩ quan lục quân. Ok, và sĩ quan không quân chỉ dành cho những người chơi mà có điều kiện kinh tế một chút thôi. Rồi, đó là cái câu trả lời dành cho tất cả mọi người chơi. Và hy vọng là cái câu trả lời này sẽ thỏa mãn được tất cả các bạn. Và hãy nhớ, mình là người chơi cái chay, mà đã là cái chay thì chúng ta sẽ không có nhiều điều kiện để chúng ta đầu tư dàn trại. Và nếu đã xác định đầu tư một sĩ quan nào đó thì hãy cố gắng tích được lượng tượng vàng tối đa có thể có nhé. Ví dụ như mình đang tích là 1416 tượng, cứ để đấy thôi, chúng ta đừng nâng cấp dở dang các kỹ năng nào cả. Bởi vì như vậy nó sẽ khiến cho bạn bị phân tâm, bị phân tâm sang những cái sĩ quan khác mà nó không đáng giá hơn. Ok, rồi có lẽ là clip của mình xin phép được tạm dừng tại đây. Chúc anh em có được một sĩ quan lục quân khỏe, và sau đó là đến dàn sĩ quan không quân cực kỳ tốt. Ok, rồi goodbye, see you again. Rồi, phần cuối của clip thì mình sẽ giới thiệu về chương trình hội viên của mình. Thì đây là một trong số những cái tính năng của YouTube mở ra cho các chủ kênh channel khi đạt được mốc nhất định thôi. Thì cái chương trình của mình đang để ba cái mức giá là Silver là 30.000 một tháng, và Gold là 60.000 một tháng, và Diamond là 75.000 một tháng. Thì mỗi một mức như thế này thì anh em sẽ có được những cái đặc quyền liên quan đến cái việc là có một số video clip độc quyền mà chỉ có hội viên mới được xem thôi. Đấy, giống như là mấy cái video clip này là chỉ dành cho hội viên. Và có một số các độc quyền khác liên quan đến cái tính năng cảm ơn hội viên, hoặc là các cái sticker trong quá trình mà anh em tham gia chat rồi tham gia livestream của mình. Rồi với mức Gold thì chúng ta sẽ có được thêm những cái thứ như là chăm sóc 1-1 ở trong trò chơi game. Bất kể một cái vấn đề gì anh em đều có thể hỏi mình và mọi thứ trong trò chơi game, và mình sẵn sàng trả lời cho anh em vào bất kỳ lúc nào. Và cuối cùng là mức cao nhất là Diamond, thì chúng ta sẽ có một vài cái hình nền độc quyền cũng như là các hàng hóa giảm giá ở trong game lẫn ngoài game. Và thỉnh thoảng mình sẽ có một vài các cái chương trình giveaway, những cái phần quà liên quan đến quà hiện vật ở ngoài game dành cho những anh em về hội viên của mình nhé. Thế thì ở trên đây chỉ là những cái con số tiền nó rất nhỏ thôi, và nhưng nó là một cái niềm động viên khích lệ rất lớn dành cho chủ kênh cũng như là dành cho bản thân mình, để mình có thể ra thêm được nhiều video clip hơn nữa về cái trò chơi game Warpath, và mình cũng có thể chăm sóc được anh em được nhiều hơn nữa nhé. Thì nó chỉ bằng một cái cốc cà phê, anh em mời mình coi như là chúng ta gặp nhau nói chuyện, trò chuyện và biết đến nhau. Ok, thì mình cũng cảm ơn anh em, tất cả những anh em hội viên đã đăng ký hội viên của channel của mình và luôn luôn ủng hộ mình trong thời gian vừa qua. Rồi còn bây giờ có lẽ là phần cuối của clip, nên mình xin chào và hẹn gặp lại anh em ở trong các video clip lần sau. Cái video clip này mình định đưa vào trong cái chương trình hội viên đấy, nhưng mà thôi thì mình public cho anh em để chúng ta có những cái nguồn để chúng ta phát triển cộng đồng của chúng ta hơn. Ok, rồi còn bây giờ xin chào, goodbye.